Đây giới thiệu với mọi người là đây là ghi kìm ép code 12 tấn Izumi ha. Model là S7G510H. Đây nó xả pin rất là lớn, 21V 6 nè. Pin Li-ion. Đây, pin này 4AH. Made in Japan. Đây cục sạc. Sạc này made in China. Này cái sạc cũng quan trọng lắm, nó làm ở Trung Quốc. Vuông từ 16 đến 400. Cái này là đây cái catalog của nó nè. Đường này nó có hướng kết nối Bluetooth nè, thì mình sẽ biết được cái số lần ép chính xác, ép nào mà ép đủ lực chuẩn, với lại là có thể định vị được cái vị trí ép thi công ở chỗ nào là vậy. Đây, này thì mình cách hướng dẫn nè. Trước tiên mình muốn kết nối được Bluetooth đó, là mình phải cài cái phần mềm này nè. Đây mình sẽ vô App Store ha, App Store rồi mình tìm cái phần mềm là đây này, trong này nó sẽ có là DMSN Izumi đây, Izumi nè. Đây nó sẽ có nè, Izumi nè, series 7 DMF. Đây mình đã cài rồi, mình bấm vô đây ha, cài đặt vô rồi đó. Mình bấm vô đây. Thường thì cái này trên máy tính đó, thì mình chỉ coi được cái số lần ép như vậy thôi, còn mình cài trên điện thoại thì chỉ có coi được sơ là số lần ép như vậy. Còn muốn coi chi tiết hơn và nó cụ thể hơn nữa thì mình sẽ coi trên cài cái phần mềm này trên máy tính đó, thì nó phân tích ra nhiều hơn, nó biết cái vị trí hoặc là nhiều cái chức năng khác nữa. Nhưng mà cái này thì mình chỉ cần coi là nó ép, số lần ép và số lực cái đúng là được rồi, là gọi là chuẩn 12 tấn đó. Rồi bây giờ mình thử cái này thôi. Đây cái này thì nó sẽ có đây nè, trong này nè, ở đây cái này thì thông số đây đó, đây nè, giờ ở đây nè, cái này nó sẽ có là bấm này báo pin nè, mình bấm thêm cái nữa thì nó sẽ có cái Bluetooth nè, cái icon Bluetooth nó nháy nè. Còn bên này là cái GPS nè, GPS này thường nó sẽ kết nối ở trên máy tính thì nó mới xuất hiện được. Giờ mình thử kết nối với lại là điện thoại thôi, cái app bằng điện thoại nè. Đây device nó đang tìm nè, đó nó xuất hiện cái nó nữa nè, bấm vô đây connect, ok. Kết nối đó, thấy không, nãy mình bấm thử một lần nó xuất hiện đây một lần nè, S7G510H nè, số series nè. Còn bên này là đây nè, vì cái này thì trên này nó ghi vắn tắt gì đó. Còn mà trên máy tính đó, mình cài cái app này trên máy tính thì nó sẽ chi tiết lắm. Trong cái catalog này nó có hướng dẫn hết đó. Nó có hướng dẫn trong cái catalog này hết. Rồi bây giờ mình thử mình ép mình cái nè. Rồi đủ lực nha, tự trả nè, tìm bên này back nó lại ha, disconnect này. Lại nè. Bấm lại cái này cho nó xuất hiện. Đó, thấy không? Nó xuất hiện thêm một lần bấm nè. Lúc nãy đây số 1 nè, giờ lên số 2 nè. Quật kinh nè, nó đây nè. Làm việc 2 lần. Này thì nó sẽ lấy trên máy tính thì nó chính xác hơn nhiều. Này về đó. Rồi, ok.